Nhà thấy chuồng, đóng chuồng mới bự. Chiều 4 chiều chào. Trên hết luôn cả nhà. Rồi xong rồi cả nhà ơi. Còn chỉ 2 mét tới đây nữa là chưa đóng xong, còn 2 mét nữa là đóng dệt hoàn tất này cả nhà nha. Chuồng mới cả nhà. Chuồng cũ chặt quá. Chuồng cũ nhà em chặt lắm. 50 con mà chặt quá. Bây giờ phải đóng thêm chuồng mới để mình làm thêm, mình nuôi thêm đó cả nhà. Bye bye cả nhà. Video kết thúc tại đây nha. Bye bye.